Xin chào các bạn, nằm ở cực đông nam của nước Mỹ lục địa, Florida được bao quanh bởi hai vùng biển lớn là Đại Tây Dương ở phía đông và Vịnh Mexico ở phía tây, từ đó tạo nên một vị trí chiến lược vừa gần xích đạo vừa tiếp giáp với biển rộng, giúp nơi đây luôn ngập tràn ánh nắng và có khí hậu cận nhiệt đới đặc trưng. Vì vậy, nó còn được gọi là tiểu bang ánh nắng. Nhờ tọa độ đặc biệt này, Florida sở hữu đường bờ biển dài thứ hai trên cả nước với khoảng 2.170 km, chỉ đứng sau tiểu bang Alaska. Không chỉ có vị trí nổi bật, Florida còn mang trong mình những đặc điểm địa lý độc đáo, bởi đây là một trong những tiểu bang có địa hình thấp và phẳng nhất nước Mỹ, với phần lớn diện tích chỉ cao vài mét so với mực nước biển. Nó còn nổi tiếng với hệ thống sông ngòi, đầm lầy và suối nước ngọt tự nhiên. Đặc biệt, vùng Everglades là hệ sinh thái đầm lầy nhiệt đới lớn nhất cả nước. Với sự kết hợp giữa vị trí địa lý hiếm có và đặc điểm thiên nhiên phong phú, Florida vừa là điểm đến du lịch hấp dẫn, vừa là nơi sản sinh ra vô vàn điều thú vị. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi khám phá 15 sự thật thú vị về tiểu bang này nha! Thủ đô sét đánh của cả nước. Không chỉ nổi tiếng với tên gọi tiểu bang ánh nắng mà Florida còn là nơi có nguy cơ bị sét đánh cao nhất ở nước Mỹ, đặc biệt là trong những tháng hè. Theo các báo cáo, vào năm 2023, nơi đây đứng thứ hai về số lượng sét đánh với hơn 19 triệu lần. Vị trí thứ nhất thuộc về tiểu bang Texas với hơn 42,3 triệu lần. Tuy nhiên, khi đo mật độ của tia sét, tiểu bang này lại chiếm vị trí số 1 với 112,6 vụ sét đánh trên mỗi km vuông. Đại học tiểu bang Florida cho biết, trung bình mỗi năm trên cả nước có 27 người thiệt mạng và hơn 240 người bị thương do sét đánh. Riêng tại Florida, trung bình có 7 trường hợp tử vong mỗi năm và dẫn đầu cả nước về số ca tử vong do sét đánh. Khu vực miền trung tiểu bang bao gồm các thành phố như Tampa, Orlando và khu vực xung quanh hồ Okeechobee thường được gọi là Lightning Alley, tức là nơi xảy ra sét đánh với mật độ dày đặc nhất. Nguyên nhân chính là do sự hội tụ của không khí nóng ẩm từ Vịnh Mexico và Đại Tây Dương kết hợp với ánh nắng mặt trời gay gắt đã tạo điều kiện lý tưởng cho các cơn dông phát triển mạnh mẽ vào buổi chiều. Chúng đem đến mối nguy hiểm thực sự khi ảnh hưởng đến an toàn cho con người, cơ sở hạ tầng và các hoạt động hàng ngày. Do đó, người dân Florida rất chú trọng đến cảnh báo thời tiết và thường xuyên được giáo dục về cách phòng tránh sét. Dù vậy, Florida vẫn là điểm đến hấp dẫn nhờ cảnh quan đa dạng và nền văn hóa đặc sắc. Sự hiện diện thường xuyên của sét thậm chí còn thu hút các nhà khoa học và nhiếp ảnh gia. Họ đến đây để nghiên cứu và ghi lại những khoảnh khắc thiên nhiên ngoạn mục. Mũi Canavera, cửa ngõ không gian của quốc gia. Mũi Canavera nằm ở phía đông của đảo Merritt thuộc quận Brevard, là một trong những địa điểm phóng tên lửa nổi tiếng nhất thế giới. Nhờ nằm gần xích đạo và giáp Đại Tây Dương nên các tên lửa ở đây có thể phóng về hướng đông cùng chiều quay của trái đất, giúp tiết kiệm nhiên liệu và tăng hiệu quả bay vào quỹ đạo. Thêm nữa, việc phóng ra biển còn giảm rủi ro cho người dân nếu chẳng may xảy ra sự cố, nên nơi này cực kỳ lý tưởng cho hoạt động không gian. Từ những năm 1950, mũi Canavera đã gắn liền với nhiều dấu mốc lớn trong chương trình vũ trụ Mỹ. Tên lửa Bomber 8 được phóng ở đây vào năm 1950, rồi đến vụ thử tên lửa đạn đạo liên lục địa Titan năm 1959. Sau đó là loạt sứ mệnh nổi tiếng như Mercury, Gemini và Apollo, đặc biệt là Apollo 11, chuyến bay đầu tiên đưa con người lên mặt trăng. Hiện nay, khu vực này vẫn là trung tâm hàng không vũ trụ hàng đầu với trung tâm vũ trụ Kennedy của NASA cùng các công ty như SpaceX và Blue Origin. Không chỉ là trung tâm công nghệ và khoa học, mũi Canavera còn là điểm đến hấp dẫn đối với khách du lịch, với các trải nghiệm như khám phá tàu Atlantis, mô phỏng phóng tên lửa và khám phá thiên nhiên hoang dã quanh đảo Merritt, nơi cư trú của nhiều loài động vật hoang dã quý hiếm. Vòng tròn Miami. Vòng tròn Miami là một địa điểm khảo cổ đặc biệt nằm ở trung tâm thành phố Miami, được phát hiện vào năm 1998 trong quá trình xây dựng một khu phức hợp căn hộ ven sông. Vòng tròn này là một di tích cổ đại có niên đại khoảng 2.000 năm. Nó thuộc về nền văn hóa Tequesta, một trong những tộc người bản địa đầu tiên sinh sống tại khu vực này. Họ chủ yếu sống du mục, săn bắt các loài cá và cá sấu ở khu vực Everglades. Di tích là một vòng tròn gần như hoàn hảo, có đường kính khoảng 11,5 m, được tạo thành từ 24 hố hình tròn khoét vào nền đá vôi, cùng với hàng trăm công cụ bằng đá, xương và vỏ sò. Nhiều nhà khảo cổ học tin rằng đây từng là nền móng của một công trình tôn giáo hoặc nghi lễ linh thiêng, đồng thời là một trong những phát hiện khảo cổ học đô thị hiếm hoi tại Mỹ.
cho thấy người Tequesta đã xây dựng các công trình kiên cố và có hệ thống tín ngưỡng phát triển từ rất sớm. Dù nằm giữa lòng đô thị hiện đại của Miami, nhưng vòng tròn Miami đã được bảo tồn và công nhận là di tích lịch sử quốc gia. Nó trở thành minh chứng sống động cho sự hiện diện lâu đời của con người tại vùng đất này trước khi cả người châu Âu đặt chân đến châu Mỹ. Thế giới nghệ thuật khiêu dâm giữa lòng Miami. Cũng tọa lạc tại thành phố Miami, nơi nổi tiếng với sự cởi mở, nghệ thuật đa văn hóa và lối sống phóng khoáng, Bảo tàng nghệ thuật khiêu dâm thế giới là điểm đến độc đáo, gây tò mò đối với du khách trong và ngoài nước. Nó được thành lập vào năm 2005 bởi Naomi Wilsut, một nhà sưu tập nghệ thuật đam mê và táo bạo. Bảo tàng này là nơi duy nhất tại Mỹ trưng bày nghệ thuật khiêu dâm với quy mô lớn và nghiêm túc về mặt lịch sử, văn hóa. Nơi đây sở hữu bộ sưu tập hơn 4.000 hiện vật đến từ nhiều nền văn minh trên thế giới, trải dài từ Ai Cập cổ đại, Hy Lạp, Ấn Độ giáo đến nghệ thuật phương Tây hiện đại. Các tác phẩm bao gồm tranh vẽ, tượng điêu khắc, đồ gốm, ảnh nghệ thuật và cả các hiện vật dân gian. Tất cả đều phản ánh cách con người biểu đạt tình dục và sự thân mật qua các thời kỳ và nền văn hóa khác nhau. Thay vì chỉ khai thác khía cạnh gợi cảm, bảo tàng hướng đến việc giải phóng tư tưởng, nâng cao hiểu biết về nghệ thuật tình dục như một phần của lịch sử, tín ngưỡng và bản sắc nhân loại. Không gian bảo tàng được thiết kế vừa trang nhã vừa hiện đại, kết hợp ánh sáng và cách trưng bày thông minh để mang lại trải nghiệm thị giác ấn tượng mà không hề phản cảm. Ngoài ra, bảo tàng còn thường xuyên tổ chức các buổi triển lãm chuyên đề, hội thảo nghệ thuật và hoạt động giáo dục về giới tính và tình dục an toàn, thu hút sự quan tâm từ cộng đồng nghệ sĩ, học giả và du khách quốc tế. Thành phố lâu đời nhất nước Mỹ, St. Augustine. St. Augustine tọa lạc ở bờ đông bắc tiểu bang Florida, là khu định cư lâu đời nhất có người gốc Âu sinh sống liên tục ở Mỹ. Nó được thành lập vào năm 1565 bởi nhà thám hiểm người Tây Ban Nha Pedro Menéndez de Avilés. Với 460 năm lịch sử, thành phố mang đậm dấu ấn của văn hóa Tây Ban Nha và là minh chứng sống động cho thời kỳ đầu khám phá châu Mỹ. Nét đặc trưng nhất của nó là kiến trúc cổ kính, nổi bật với pháo đài Castillo de San Marcos, công trình quân sự có hình ngôi sao được xây dựng vào thế kỷ 17. Điểm đặc biệt nhất là nó được tạo nên từ các vỏ sò cổ đại liên kết lại với nhau để tạo thành một loại đá trầm tích giống như đá vôi, có khả năng chống đạn pháo. Nhờ vậy, pháo đài này chưa bao giờ bị xâm lược hoặc bị chiếm giữ bằng vũ lực trong suốt các giai đoạn lịch sử. Hiện nay, đây là pháo đài lâu đời nhất còn tồn tại nguyên vẹn tại Mỹ và nó đã trở thành một di tích quốc gia. Ngoài ra còn có phố cổ St. George với những con đường lát đá, ngôi nhà gỗ có từ thế kỷ 18, hay nhà thờ Công giáo cổ kính. Những bảo tàng lịch sử đã tạo nên không gian như một thành phố châu Âu thu nhỏ giữa lòng nước Mỹ. Không chỉ dừng lại ở giá trị lịch sử, St. Augustine còn là điểm đến hấp dẫn du khách bởi những bãi biển xinh đẹp, khu chợ địa phương và các lễ hội truyền thống đặc sắc như Night of Lights, khi cả thành phố được thắp sáng lung linh vào mùa lễ hội cuối năm. Các tour du lịch ma quái ban đêm, bảo tàng cướp biển và những câu chuyện kỳ bí từ thời thuộc địa cũng khiến nơi đây trở nên khác biệt và lôi cuốn. Ngày nay, St. Augustine vừa là một di sản văn hóa, vừa là biểu tượng cho sự khởi đầu của lịch sử nước Mỹ. Với vẻ đẹp cổ kính, yên bình và đậm chất lịch sử, thành phố này vẫn tiếp tục giữ vững vị trí đặc biệt trong lòng du khách và các nhà nghiên cứu lịch sử trên toàn thế giới. Vương quốc cá sấu. Các ước tính gần đây cho thấy có hơn 1,32 triệu con cá sấu sinh sống trên khắp tiểu bang Florida. Chúng xuất hiện ở nhiều nơi, từ đầm lầy, hồ, sông, kênh rạch đến cả ao nước mưa gần nhà dân hay thậm chí là dưới cống. Nhờ có hệ sinh thái đất ngập nước rộng lớn, khí hậu nóng ẩm và nguồn thức ăn phong phú, Florida trở thành môi trường lý tưởng cho cá sấu phát triển. Một trong những điểm đến nổi tiếng nhất là công viên quốc gia Everglades, nơi duy nhất trên thế giới mà cá sấu mõm ngán Mỹ sống cùng với cá sấu nước mặn. Ngoài ra, các hồ nước cũng là điểm nóng của loài này. Nổi bật là hồ Okeechobee với hơn 9.300 con, tiếp theo là hồ Orange, hồ George, hồ Jesup và hồ Kissimmee, mỗi nơi có hàng ngàn con. Mặc dù số lượng cá sấu rất lớn, nhưng va chạm giữa chúng với con người không xảy ra thường xuyên và hiếm khi gây ra hậu quả nghiêm trọng, bởi phần lớn cá sấu đều né tránh con người. Tuy vậy, vào mùa sinh sản, khoảng mùa xuân đến đầu hè, chúng có thể hung dữ hơn nếu cảm thấy bị đe dọa. Từ năm 1948 đến năm 2022, Florida ghi nhận khoảng 80 vụ cá sấu tấn công con người, trong đó có 30 ca tử vong. Và để giảm thiểu rủi ro, thì tiểu bang đã có các chương trình quản lý như chương trình cá sấu gây hại trên toàn tiểu bang
nhằm xử lý những con cá sấu có hành vi nguy hiểm gần khu dân cư. Đồng thời, việc cho cá sấu hoang dã ăn là điều vi phạm pháp luật ở Florida. Mặc dù mang hình ảnh đáng sợ, nhưng loài động vật này vẫn đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái tự nhiên khi chúng giúp duy trì cân bằng tự nhiên tại các vùng đất ngập nước. Vậy nên việc sống giữa vương quốc cá sấu ở Florida vừa thú vị, vừa có chút hồi hộp. Suối nước ngọt sâu nhất thế giới. Suối Waukulla nằm trong công viên tiểu bang Edward Bone, Waukulla Springs ở phía bắc bang Florida, được biết đến là con suối nước ngọt sâu nhất thế giới, với độ sâu đo được lên đến 110 m và có chiều dài khoảng 51,48 km. Nó không chỉ gây ấn tượng bởi kích thước mà còn bởi vẻ đẹp hoang sơ và hệ sinh thái đa dạng. Suối này là nguồn chính cung cấp nước cho sông Waukulla và chảy ra vịnh Alapachi, đóng vai trò quan trọng trong hệ thống nước ngầm karst, một dạng địa chất phổ biến ở vùng này. Waukulla nổi bật với làn nước trong vắt màu xanh ngọc, cho phép nhìn rõ tận đáy vào những ngày trời quang. Hệ thống hang động ngầm dưới lòng suối cũng là một trong những hệ thống hang nước dài nhất và phức tạp nhất từng được khám phá, thu hút các nhà khoa học và thợ lặn từ khắp nơi trên thế giới đến nghiên cứu. Thông qua các cuộc thám hiểm, người ta đã phát hiện ít nhất 10 loài động vật có vú đã tuyệt chủng, có niên đại từ thời kỳ băng hà cuối cùng. Có thể kể đến là voi răng mấu châu Mỹ, lưới đất khổng lồ, hổ răng kiếm và voi mammoth. Thêm vào đó, khu vực suối Waukulla còn là địa điểm ghi hình cho nhiều bộ phim nổi tiếng, ví dụ như Tác Răng hay Sinh vật từ đầm phá đen, nhờ vào khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ và nguyên sơ. Với giá trị địa chất, sinh thái và lịch sử to lớn, đây là báu vật thiên nhiên không chỉ của Florida mà còn của cả thế giới. Nó vừa mang đến trải nghiệm thiên nhiên tuyệt vời, vừa góp phần quan trọng trong việc nghiên cứu lịch sử trái đất và bảo tồn nguồn nước ngọt quý giá. Những du khách đến đây có thể tham gia các tour du thuyền, bơi lội trong khu vực được chỉ định hoặc đi bộ đường dài qua rừng nguyên sinh quanh suối. Kinh đô của công viên giải trí. Tiểu bang Florida từ lâu đã được mệnh danh là kinh đô của công viên giải trí trên thế giới, là điểm đến mơ ước của hàng triệu du khách yêu thích giải trí, phiêu lưu và trải nghiệm văn hóa đa dạng. Nơi đây quy tụ tất cả những gã khổng lồ của ngành công nghiệp giải trí như Walt Disney World, Universal Studios, SeaWorld, Legoland và Busch Gardens, tạo nên một thiên đường giải trí đa sắc màu phù hợp với mọi lứa tuổi. Tọa lạc tại thành phố Orlando và được ví như thủ đô giải trí của thế giới, Walt Disney World là khu phức hợp giải trí lớn nhất hành tinh. Nó bao gồm 4 công viên chủ đề nổi tiếng là Magic Kingdom, Epcot, Hollywood Studios và Animal Kingdom. Mỗi năm, hàng chục triệu du khách từ khắp nơi đổ về đây để trải nghiệm thế giới cổ tích sống động, gặp gỡ các nhân vật Disney huyền thoại và hòa mình vào những màn trình diễn hoành tráng. Ước tính vào năm 2023, có khoảng 48.770.000 người đã đến đây tham quan. Và để hoạt động trôi chảy, đã có hơn 77.000 nhân viên đang làm việc tại đây, khiến nó trở thành nơi được tuyển dụng nhiều nhất tại Mỹ. Cách không xa đó là Universal Orlando Resort, nơi nổi bật với các khu vực theo chủ đề của nhiều phim bom tấn như Harry Potter, công viên kỷ Jura hay King Kong. Ước tính vào năm 2023 đã có 19.750.000 khách đến tham quan nơi này. Địa điểm tiếp theo là SeaWorld, là một công viên có chủ đề động vật, mang đến cơ hội chiêm ngưỡng và tương tác với sinh vật biển. Ước tính vào năm 2023 có khoảng 4.342.000 khách tham quan tới đây. Ngoài ra còn có Legoland, là một chuỗi công viên giải trí dành cho gia đình với thiết kế đầy sáng tạo từ hàng triệu viên gạch đến từ thương hiệu đồ chơi Lego. Hay công viên Busch Gardens, kết hợp giữa vườn thú và những trò chơi cảm giác mạnh, mang đến trải nghiệm độc đáo pha trộn giữa thiên nhiên và phiêu lưu. Không chỉ đơn thuần là nơi vui chơi, các công viên giải trí tại Florida còn là biểu tượng của công nghệ, sáng tạo và dịch vụ đỉnh cao. Nhờ sự hội tụ của những thương hiệu hàng đầu thế giới, nên nơi này trở thành trung tâm du lịch giải trí lớn nhất toàn cầu, góp phần không nhỏ vào nền kinh tế của tiểu bang và ngành du lịch nước Mỹ. Venice của Mỹ, Fort Lauderdale. Fort Lauderdale nằm ở bờ đông nam của Florida, được mệnh danh là Venice của nước Mỹ, nhờ có hệ thống đường thủy nội địa dài hơn 265 km len lỏi qua khắp thành phố. Những con kênh này vừa tạo nên vẻ đẹp thơ mộng và lãng mạn, vừa là phương tiện giao thông độc đáo, nơi người dân và du khách có thể di chuyển bằng thuyền, du thuyền hoặc taxi nước như ở Venice của Ý. Nơi đây còn được gọi là thủ đô du thuyền của thế giới, với hơn 50.000 du thuyền đã đăng ký và 100 bến du thuyền. Kéo theo đó là triển lãm thuyền quốc tế Fort Lauderdale diễn ra hàng năm. Đây được xem là triển lãm thuyền lớn nhất thế giới, thu hút hơn 125.000 người đến thành phố mỗi năm.
Cùng với vẻ đẹp tự nhiên, Fort Lauderdale cũng mang đến những trải nghiệm văn hóa đặc sắc với các bảo tàng, nhà hát, khu nghệ thuật và đại lộ Las Olas nổi tiếng, nơi tập trung nhiều cửa hàng thời trang, quán cà phê, quán bar và phòng trưng bày nghệ thuật. Sự hòa quyện giữa vẻ đẹp sông nước, sự hiện đại và cuộc sống thư thái đã biến vùng đất này trở thành viên ngọc quý của Florida. Có nhiều sân golf nhất cả nước. Với hơn 1.250 sân golf trải rộng khắp tiểu bang, Florida trở thành thiên đường dành cho những người yêu thích môn thể thao quý tộc này. Từ những sân golf ven biển với tầm nhìn hướng ra đại dương đến những sân nằm sâu trong các khu nghỉ dưỡng cao cấp hoặc giữa thiên nhiên rừng cây, nơi đây mang đến trải nghiệm chơi golf đa dạng, phù hợp cho cả người mới chơi lẫn các tay golf chuyên nghiệp. Quận Palm Beach là khu vực có số lượng sân golf phổ biến nhất, với những cái tên nổi bật là TPC Sawgrass, PGA National Club và Streamsong Resort. Ngoài ra, nhiều giải đấu golf danh giá cũng được tổ chức tại đây, tiêu biểu như The Players Championship tại sân TPC Sawgrass, nơi nổi tiếng với hố số 17 Island Green đầy thử thách. Một trong những lý do khiến việc chơi golf phát triển mạnh ở Florida là nhờ khí hậu lý tưởng, có nắng ấm quanh năm và ít ngày mưa kéo dài, cho phép người chơi có thể ra sân hầu như bất kỳ thời điểm nào. Vào năm 2024, ước tính ngành công nghiệp này đã mang lại cho tiểu bang doanh thu khoảng 3,53 tỷ đô, từ đó khẳng định vị thế của Florida như một thủ phủ golf hàng đầu thế giới. Thị trấn linh hồn của nước Mỹ. Nằm ở miền trung Florida, thị trấn Cassadaga hay còn gọi là thị trấn linh hồn của nước Mỹ là một nơi vừa yên bình vừa huyền bí. Với những con đường rợp bóng cây, nhà gỗ cổ, nhà thờ cũ và nghĩa trang tĩnh lặng, thì nơi đây tạo cho chúng ta cảm giác như bước vào một thế giới khác, rất phù hợp cho thiền, chữa lành và giao tiếp tâm linh. Trên thực tế, Cassadaga là một trại tâm linh được thành lập theo sự dẫn dắt tinh thần của George Colby vào năm 1875. Dù tin vào Chúa và Kinh Thánh, nhưng cộng đồng ở đây không chấp nhận các quan điểm về ma quỷ hay sa ngã như trong truyền thống tôn giáo thông thường. Người dân và các nhà ngoại cảm ở Cassadaga tin rằng thị trấn này có nguồn năng lượng tâm linh mạnh mẽ, giúp họ kết nối với linh hồn người đã khuất và khám phá những bí ẩn chưa được giải đáp. Chính vì vậy, nơi này trở thành điểm đến lâu đời và nổi tiếng nhất nước Mỹ cho những ai muốn khám phá thế giới siêu nhiên. Điểm đến nổi bật là khách sạn Cassadaga, nơi được cho là có ma, và đền Colby, trung tâm sinh hoạt tâm linh của thị trấn. Dù nhỏ nhưng Cassadaga lại thu hút đông du khách bởi sự hòa trộn giữa tâm linh, triết lý và huyền bí, một nét văn hóa độc đáo của Florida. Lễ hội ông già Noel lướt sóng. Mỗi dịp tháng 12 hàng năm, tại bãi biển Cocoa của Florida lại trở nên sôi động và rộn ràng với một sự kiện độc đáo và thú vị, đó là lễ hội ông già Noel lướt sóng. Vào dịp này, hàng trăm người sẽ hóa trang thành ông già bà già Noel, yêu tinh và các nhân vật Giáng sinh khác, tất cả cùng nhau lướt sóng trên biển. Không khí tại đây luôn náo nhiệt với tiếng nhạc Giáng sinh, những tràng cười giòn giã và sự phấn khích lan tỏa khắp các bãi biển vàng rực nắng. Lễ hội bắt đầu từ một sự kiện nhỏ vào năm 2009, khi một gia đình địa phương quyết định đón Giáng sinh theo phong cách Florida, vừa mặc đồ ông già Noel vừa cưỡi sóng biển thay vì đi xe tuần lộc. Sự kiện nhanh chóng lan truyền và được cộng đồng ủng hộ mạnh mẽ, trở thành một truyền thống hàng năm với quy mô ngày càng lớn. Bên cạnh màn trình diễn lướt sóng vui nhộn, sự kiện này còn bao gồm các hoạt động như diễu hành hóa trang, cuộc thi trang phục Giáng sinh sáng tạo, các buổi hòa nhạc và khu vui chơi dành cho trẻ em. Điều ý nghĩa hơn cả là lễ hội không chỉ mang lại niềm vui mà còn gây quỹ từ thiện nhằm hỗ trợ các tổ chức y tế và cộng đồng địa phương, trong đó có tổ chức hỗ trợ bệnh nhân ung thư. Nhìn chung, đây là minh chứng sống động cho tinh thần năng động, hài hước và ấm áp của người dân Florida, nơi mùa đông không có tuyết nhưng tràn đầy nắng vàng, biển xanh và những ông già Noel biết cưỡi sóng. Thủ phủ khỏa thân của nước Mỹ. Quận Pasco của Florida có thể không nổi tiếng như Miami hay Orlando, nhưng lại được biết đến là thủ phủ của lối sống khỏa thân tại Mỹ. Từ những năm 1940, đặc biệt là sau thập niên 1960, nơi đây trở thành điểm đến lý tưởng cho những ai muốn giải phóng cơ thể, theo đuổi cuộc sống tự nhiên và thoải mái. Những khu nghỉ dưỡng như Lake Como Resort, Caliente Club and Resort hay Paradise Lakes không chỉ cung cấp không gian sống mà còn tích hợp nhiều tiện ích như hồ bơi, nhà hàng, spa, sân thể thao, tiệc tùng và các hoạt động xã hội khác. Tất cả đều trong trạng thái không quần áo nhưng đầy tự do và tôn trọng lẫn nhau.
Theo các thống kê và báo cáo kinh tế địa phương, ngành công nghiệp khỏa thân đã tạo ra khoảng 7,4 tỷ đô mỗi năm cho nền kinh tế của Florida thông qua du lịch, bất động sản và dịch vụ. Tuy còn gây tranh cãi ở một số nơi, nhưng hoạt động này ở Pasco đã được quản lý chặt chẽ nhằm đảm bảo sự riêng tư, an toàn và văn minh. Qua đó phản ánh rõ nét đa dạng văn hóa của Florida, nơi tự do cá nhân được tôn trọng và phong cách sống khác biệt được chào đón. Đó cũng là lý do mà tiểu bang này được mệnh danh là thiên đường cho phong cách thời trang thoải mái và phóng khoáng. Do có khí hậu nóng ẩm nên người dân rất ưa chuộng những bộ trang phục mát mẻ như quần short, áo ba lỗ và dép lê. Thậm chí đồ bơi cũng thường xuyên xuất hiện ở các trung tâm thương mại hay siêu thị mà không hề bị coi là kỳ lạ. Chưa dừng lại ở đó, tiểu bang này còn được gọi vui là The Gunshine State, một cách chơi chữ phản ánh tinh thần tự do cá nhân mạnh mẽ, nhất là về quyền sở hữu súng và tài sản. Tại đây, người dân từ 18 tuổi trở lên được phép sở hữu súng ngắn hoặc súng dài mà không cần đăng ký vũ khí. Đặc biệt, từ năm 2023, Florida đã thông qua luật mang theo vũ khí cho phép người đủ điều kiện mang súng giấu kín nơi công cộng mà không cần giấy phép. Nơi đây cũng áp dụng luật đứng lên tự vệ, cho phép cá nhân sử dụng vũ lực nếu họ tin rằng mình đang bị đe dọa nghiêm trọng mà không bắt buộc phải rút lui trước. Điều này cho thấy quan điểm pháp lý mạnh mẽ về quyền tự vệ và quyền bảo vệ bản thân. Về quyền sở hữu tài sản, Florida được xem là tiểu bang rất ưu ái chủ sở hữu, nhất là trong lĩnh vực bất động sản. Một điểm nổi bật là luật miễn trừ nhà ở nhằm giúp giảm thuế cho người dân và ngăn chặn việc bị siết nhà trong nhiều trường hợp nợ nần. Vì thế, Florida trở thành nơi lý tưởng cho những ai yêu thích tự do, thoải mái và không bị ràng buộc. Hơi thở của Cuba trên đất Mỹ. Hòn đảo Key West thuộc eo biển Florida là điểm cực nam của nước Mỹ và chỉ cách Cuba khoảng 153 km về phía bắc. Với vị trí địa lý đặc biệt, nơi đây từ lâu đã trở thành cửa ngõ giữa Mỹ và vùng Caribe. Hòn đảo này nổi bật với biển xanh, hoàng hôn rực rỡ và rạn san hô ngoạn mục. Nhưng điều làm nên sức hút đặc biệt đó là tinh thần tự do, nghệ thuật và sự giao thoa văn hóa độc đáo. Vào năm 1890, Key West với 18.800 người sinh sống từng là thành phố lớn và giàu có nhất Florida, mà điều đáng nói là gần một nửa dân số có nguồn gốc Cuba. Nơi đây cũng là chốn dừng chân và sáng tác của nhà văn Ernest Hemingway, góp phần tô đậm nét hoang dã, phóng khoáng và thi vị của hòn đảo. Gần với Key West, thành phố Miami cũng sở hữu một kho báu văn hóa khác mang tên Little Havana, nơi cộng đồng người Cuba định cư đông đảo sau các làn sóng di cư. Nhưng Little Havana không chỉ là một khu phố, đó là cả một nền văn hóa sống động được tái hiện và gìn giữ qua từng hơi thở thường ngày. Mặc dù sự đa dạng sắc tộc ngày càng tăng, nhưng hầu hết các doanh nghiệp trong khu phố vẫn do người Cuba làm chủ. Dạo bước trên khu phố lịch sử Calle Ocho, du khách dễ dàng bắt gặp hình ảnh những người đàn ông ngồi cuốn xì gà thủ công bên cạnh ly cà phê Cuba đậm đà và bàn cờ domino đang chơi dở. Âm thanh của nhạc salsa, mambo hay bolero vang lên từ các quán bar nhỏ, hòa quyện với mùi thức ăn truyền thống như thịt bò hầm với sốt cà chua hay sandwich kiểu Cuba, tất cả tạo nên một bản giao hưởng đầy màu sắc của ký ức và hiện tại. Khi đặt Key West và Little Havana cạnh nhau, ta thấy được một sợi dây liên kết vô hình giữa hai vùng đất. Cả hai đều là minh chứng sống động cho sự giao thoa văn hóa, nơi mà khoảng cách địa lý giữa Mỹ và Cuba dường như được xóa nhòa bằng âm nhạc, ẩm thực và tinh thần. Cộng đồng người Việt ở Florida. Cộng đồng người Việt là một phần quan trọng trong bức tranh đa sắc tộc của vùng đất nắng ấm này. Dù số lượng không đông như ở California hay Texas, nhưng họ vẫn tạo nên một cộng đồng gắn bó, năng động và ngày càng phát triển. Ước tính có 103.226 người Việt tại Florida, đứng thứ 3 trên cả nước về số lượng. Họ tập trung chủ yếu ở các thành phố lớn như Orlando, Tampa, Jacksonville và đặc biệt là khu vực Nam Florida, bao gồm Miami và Fort Lauderdale. Những người Việt tại đây hoạt động trong nhiều lĩnh vực như kinh doanh, dịch vụ, nhà hàng, y tế và giáo dục. Một trong những điểm đặc trưng dễ nhận thấy là sự hiện diện ngày càng rõ nét của văn hóa Việt Nam tại Florida, từ các chợ Á Đông, quán phở, tiệm bánh mì đến những lễ hội Tết cổ truyền được tổ chức quy mô. Tất cả đều góp phần giữ gìn bản sắc quê hương nơi đất khách. Nhiều ngôi chùa và nhà thờ Việt Nam cũng được xây dựng, trở thành nơi sinh hoạt cộng đồng và truyền thống tâm linh quan trọng cho các thế hệ. Cộng đồng này đặc biệt chú trọng đến việc dạy tiếng Việt cho con em mình nhằm duy trì ngôn ngữ và văn hóa Việt qua nhiều thế hệ. Bên cạnh đó, các tổ chức phi lợi nhuận do người Việt sáng lập ngày càng nhiều nhằm hỗ trợ người mới định cư, kết nối doanh nghiệp và thúc đẩy sự hòa nhập với xã hội Mỹ. Dù sống xa quê hương hàng nghìn cây số, người Việt tại Florida vẫn giữ được tinh thần đoàn kết, lòng tự hào dân tộc và khát vọng vươn lên.
trở thành một phần không thể thiếu trong sự đa dạng và phát triển của tiểu bang. Và trên đây là 15 sự thật thú vị về tiểu bang Florida. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.